Environmental pollution is a very hot issue on newspapers and catch lots of people's attention. Polluted environment can cause many consequences that not only direct harm human health and lives, but also affects our residents. Daily waste is one of the factors contributing to the environmental pollution. Improper handling and management of household waste, such as unclassified waste and litter, are causing negative impacts on the community. This is one of the causes of domestic waste pollution and worsen the environment. Although all levels and sectors have implemented a number of measures, such as strengthening propaganda, placing no littering signs, installing surveillance cameras, however, improper solving and management of household waste that adversely affect the environment still happens. In the current strong development of information technology, the application of artificial intelligence technology in fields that contributes to raising people's awareness, especially in environmental protection. This is also the reason why Đào Thiên Long and other students at Holika Specialized High School to start a research on the littering behavior recognition system. Lý do mà chúng em hướng đến đề tài này là do công nghệ thông tin là một trong những ngành phát triển nóng hiện nay. Nhưng mà bên cạnh đó thì môi trường cũng là vấn đề được quan tâm hàng đầu. Tuy nhiên thì ở nước ta hiện tượng vứt rác bừa bãi không giữ vệ sinh chung lại trở nên rất phổ biến. Và để giảm thiểu được cái hiện tượng trên cũng như tiết kiệm thời gian và công sức trong công tác bảo vệ môi trường và hơn hết là giáo dục ý thức của các bạn học sinh ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường. Chính vì vậy mà chúng em đã tiến hành nghiên cứu và cho ra sản phẩm hệ thống nhận dạng hành vi vứt rác bừa bãi cùng với sự trợ giúp của công nghệ thông tin mà cụ thể là trí tuệ nhân tạo. To prepare for the research project, the littering behavior recognition system, apart from collecting materials on books, newspapers, and internet, the two students of Thiên Long and Hương Giang also proposed the school board to ask for the help from teachers. Realizing that the mentioned topic is very useful to the society, Mr. Phạm Ngọc Bách, an information technology teacher, agreed to be their direct instructor. Cái đề tài mà nhận dạng hành vi mà vứt rác bừa bãi thì đó là một cái đề tài nó rất là khó, bởi vì cái nguyên nhân như thế này, tức là cái nếu mà nhận dạng bình thường như là những hình ảnh á, thì nó là người ta đã làm rồi. Và nhưng mà ở đây thì lại là nhận dạng một cái hành vi, tức là nó một chuỗi của các hành động vứt rác, và cái đấy thì cái đề tài này thì rất ít người làm, đặc biệt là ở Việt Nam mình thì chưa có. Thì nhưng mà cái ý tưởng thì của các em á, là một cái ý tưởng nó cũng mình đánh giá là cũng khá là hay, nhưng mà để triển khai được về mặt thực tế thì khó khăn rất là nhiều, đặc biệt là về mặt sử dụng công nghệ. Đấy là các em đã phải sử dụng cái công nghệ AI, tức là công nghệ về trí tuệ nhân tạo, và machine learning, tức là cái máy học, và đặc biệt là deep learning nữa, là sử dụng bằng cái neural network. Đối với lại lứa tuổi của các em học sinh bây giờ thì theo mình thấy, ngoài cái việc học mà các em còn phải nghiên cứu những đấy, thì mình còn cảm giác là nó tương đối là khó với lại các em. Thành ra là trong cái quá trình mà hướng dẫn á, thì mình đã cố gắng mình làm như thế nào để cho những cái từ ngữ, đặc biệt là những cái từ về kỹ thuật đó, nó trở nên đơn giản để cho các em nó có thể áp dụng được, và đặc biệt là sử dụng những cái công nghệ đấy. After preparing enough knowledge and being instructed enthusiastically by Mr. Beck, Thiên Long and Hương Giang began their research. The team has taken steps such as collecting input data, cutting images on videos, screening, and selecting photos suitable for their research. However, during the implementation process, the team also encountered some difficulties. The biggest difficulty is to ensure the research progress and ensure they study because they are still students. Trong quá trình thực hiện thì em cảm thấy là thuận lợi là vì em đã được thầy Phạm Ngọc Bách hướng dẫn một cách tận tình và giúp chúng em hoàn thành được cái đề án này một cách khá là tốt đẹp. Và em thấy khó khăn nhất là những cái dữ liệu đầu vào là chúng em đã phải thu thập tốn rất là nhiều thời gian. Trong khoảng 1 tháng chúng em đã phải thu thập rất là nhiều video và cắt ra khoảng 3 đến 4 nghìn tấm ảnh, nhưng mà những tấm ảnh nó còn chưa đạt được chất lượng chúng em mong muốn, nên là phải lọc lại khoảng còn được 2.000 tấm. Sau đó thì chúng em còn phải huấn luyện, và do dữ liệu máy nó còn khá là yếu nên là máy nó có cấu hình rất là thấp, nên là
khả năng huấn luyện thì chúng em còn phải mày mò ra được cái Google Colab, đó là diễn toán đám mây nó ở trên Google á, có thể giúp chúng em làm được cái này nhanh hơn. Và những cái này á, nó hoàn toàn là một kiến thức mới mẻ, nó rất là mới nên là chúng em phải nghiên cứu từ đầu lên, nên là thực sự rất là khó nếu như mà không có thầy Bách hướng dẫn cho chúng em. Trong thời gian học tập thì em sẽ ở trên trường, thời gian rảnh như là ra chơi thì em sẽ tranh thủ hoàn thành các bài tập về nhà. Sau đó khi ở nhà thì em sẽ thảo luận với thầy và em Hương Giang để hoàn thành đề tài. Thời gian thì tuy là không nhiều nhưng mà tụi em cũng sẽ cố gắng để hoàn thành được cái này. After about 8 months of working, the teacher and students have conducted many experiments on clips to recognize the littering behaviors. And with much efforts of Mr. Phạm Ngọc Bách and the two students of Đoàn Thiên Long and Nguyễn Thị Hương Giang, finally the littering behavior recognition system has brought certain success. The accuracy of recognition is about 80%. The success of the topic littering behavior recognition system has a great significance. Thầy và trò thì đây thì chủ yếu là các em làm là chính, mình chỉ đứng là vai trò là hướng dẫn. Các em đã làm việc vất vả suốt từ lúc hè, tức là tháng 5 vừa rồi đấy ạ, cho đến thi tức là tháng 12, tức là đầu tháng 1 là các em vừa bảo vệ xong. Sau đấy thì các em lại tiếp tục làm tiếp để nâng cấp về mặt thuật toán, và các em sẽ tiếp tục thi quốc gia vào đầu tháng 3 năm nay. Thế còn về mặt ý nghĩa của đề tài thì theo mình thấy, ngoài cái việc là các em có thể là phát triển về mặt là năng lực của học sinh, tức là các em thay vì các em học để mà biết, thì bây giờ xã hội người ta đang định hướng là con người ta đang định hướng là muốn là các em phải học để làm gì đó, để biết làm cái gì, đó là ta gọi là phát triển năng lực. Nhưng mà mình đánh giá cái hay của cái đề tài nằm ở cái chỗ là các em có thể là biến cái việc mà hành vi mà vứt rác đấy, mà các em có thể nhận dạng được cái hành vi đấy mà hoàn toàn tự động bằng máy, thay vì là mình phải sử dụng bằng cái nhân lực con người của mình thì tốn rất nhiều thời gian. Thì các em sử dụng các cái linh kiện và máy móc, camera hiện có của nhà trường và máy tính của nhà trường ấy, và với sự giúp đỡ của các thầy cô, ban giám hiệu và các bạn, thì mặc dù là rất là khó khăn nhưng mà mình đánh giá cao cái việc đấy, và các em đã hoàn thành tương đối là xuất sắc cái đề tài. Ngoài ra thì mình có đánh giá được thêm nữa là cái đề tài nó có một hướng phát triển tương đối tốt. Đặc biệt là trước mắt thì mình đang là cho các em là đang cho cái ứng dụng nó đang chạy ở trong nhà trường, tức là nhận dạng cái hành vi vứt rác ở trong nhà trường. Nhưng mà nếu mà mình có thể thu thập thêm dữ liệu và đầu tư thêm một chút nữa thì về mặt thuật toán, về mặt dữ liệu đầu vào, tức là input, thì hoàn toàn là cái đề tài này có thể áp dụng được cho xã hội. Ví dụ như là có thể nhận dạng được các hành vi vứt rác ở ngoài công viên, ngoài bệnh viện hoặc là cơ quan nhà nước, thì lúc đấy cái chi phí đầu tư là gần như không là cao, bởi vì cái hệ thống camera thì nơi đâu cũng có. Đấy là mình đánh giá cao vấn đề đấy. Ngoài ra thì cái việc mà sử dụng cái phần mềm này á, nó có thể là thu thập các cái video và sau đấy nó sẽ nhận dạng, và cái quá trình này diễn ra có thể là offline, có nghĩa là mình không cần con người mình phải đứng ra nhận dạng nó, và nó sẽ tiết kiệm được thời gian rất nhiều. Qua đấy mình khi mà cái hệ thống này nó sử dụng á, thì không những là giảm về được cái nhân lực con người, mà ngoài ra nó có thể là giáo dục được cái ý thức bảo vệ môi trường, đặc biệt là cái môi trường sống của con em chúng ta sau này. The topic of the littering behavior recognition system has won the first prize in the Science Technology competition for provincial high school students in the school year 2019-2020. Currently, the teachers and students at Hoàng Lê Kha Specialized High School continue to complete the topic to participate in the National Science Contest that takes place in March 2020. Up to now, the research project of Thiên Long and Hương Giang has only been tested at their school. But with the efforts to further improve the research topic of the littering behavior recognition system can be widely applied, contributing to environmental protection.
It's expected that in the coming time, all-level sectors, especially education facilities, should pay more attention to the research and inventions of the students in the province, thereby encourage their creativity.